Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh YouTube của mình. Trong video hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đến các bạn một cái loại máy mình chuyên dùng trong phun môi và cũng như là hướng dẫn cho các bạn cái kỹ thuật phun môi để các bạn luyện tập ở trên da giả nhé. Bởi vì có rất nhiều bạn ở trong group của mình hỏi mình cái kỹ thuật phun môi như nào để có thể vào màu hiệu quả nhất và giữ được cái màu môi so bong tốt nhất. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn. Thứ nhất là cái máy móc mà mình sử dụng. Ở đây thì mình sử dụng máy Jansun 8650 nhé. Cái dòng máy này thì nó là cái dòng máy của Đài Loan này. Và cái trục cắm kim của máy Jansun này thì nó sẽ hơi nghiêng. Ở đây mình sử dụng cái đầu kim 0.3 để làm môi. Và cái kim dùng cho máy Jansun sẽ là kim dài mọi người nhé. Trên cái thân máy này thì cái máy Jansun nó sẽ có 3 số là số 1, số 2, số 3. Tương đương là cái số 1 sẽ là số mạnh nhất. Sau đó thì các cái số kia nó sẽ nhỏ hơn. Và cái kim để mà sử dụng phun môi ấy, thì mọi người nên sử dụng các cái đầu kim mạnh một chút. Có thể là kim 0.3 hoặc là kim 0.25 nhá. Không nên sử dụng các cái đầu kim to quá, bởi vì các cái đầu kim to khi mà mình đi môi thì nó rất dễ bầm môi, và cái đầu kim của nó tù không có bén thì cái khả năng vào màu nó sẽ kém hơn. Mọi người nhìn cái máy này, ở trong cái máy này nó có cái trục cắm kim ở phía trong, thì các bạn sẽ cố gắng để cắm cái cây kim vào chính giữa cái trục cắm kim, và cắm khi mà chúng ta cắm thì chúng ta cố gắng là ấn sâu xuống phía dưới nhá. Đến khi nào mà không thể nào mà đẩy được cái cây kim xuống nữa thì thôi. Bởi vì có nhiều bạn chưa sử dụng cái dòng máy này bao giờ, thì khi mà cắm kim như này các bạn lại nghĩ là do cái máy nó bị lỗi cho nên là cái kim của mình nó mới nghiêng sang một bên như này. Nhưng mà không phải nhá, cái trục cắm kim của cái máy này là nó nghiêng, cho nên là các bạn cắm xong thì các bạn sẽ phải lựa chiều để mình có thể ghép cái đầu ngòi vào được. Đây là cái đầu ngòi màu đen này, là cái đầu ngòi có sẵn, người ta tặng kèm khi mà các bạn mua máy. Còn sau thì các bạn có thể mua cái đầu ngòi màu xanh ấy. Cái ngòi xanh thì có thể dùng cho được cả máy Pro này, hay là máy Thần Thánh, hay là máy Jansun này thì đều sử dụng được cái ngòi xanh. Và cái ngòi xanh thì nó sẽ tiết kiệm chi phí hơn rất nhiều so với việc là các bạn mua cái đầu ngòi riêng của cái máy Jansun. Nhìn là cái đầu ngòi màu đen này nhá. Mình lắp cái đầu ngòi này vào thì lựa theo chiều nghiêng của kim, để làm sao đừng để cho cái kim nó đâm ra ngoài cái đầu ngòi. Và đây là cái dây sạc của máy. Các bạn có thể sử dụng cái cục ổn áp hoặc sử dụng cái dây sạc đi theo máy này nhé. Cái dây sạc đi theo máy này thì nó cũng khá ổn định, nó hơi mạnh, cho nên là khi mà các bạn sử dụng cái dây sạc đi theo máy thì các bạn chỉ để máy ở cái chế độ số 3 thôi. Đối với các bạn mới tập thì các bạn cứ để máy ở chế độ số 3 là cái số nhỏ nhất, êm nhất, thì cái máy của mình nó sẽ rung yếu thôi, nó không quá khỏe, thì các bạn có thể kiểm soát được cái lực tay tốt hơn. Với cái chiều dài kim để mà mình đi tập môi này thì các bạn sẽ để kim dài ra ngoài đầu ngòi khoảng 2mm nhé. Mình sẽ đi cái kỹ thuật này là cái kỹ thuật là miết kim một chút, cho nên là mình sẽ để cho cái mũi kim nó dài, và mình sẽ nhìn được cái đầu mũi kim, dễ dàng kiểm soát được cái độ sâu của kim xuống dưới da hơn. Bây giờ thì mình sẽ đi vào cái tư thế cầm máy này. Các bạn cầm máy thì các bạn sẽ tựa cái đến phần đầu ghép của máy và cái đốt đầu tiên của ngón giữa, và cầm máy bằng 3 ngón tay là ngón cái, ngón trỏ và ngón giữa nha. Cái ngón út của mình thì các bạn sẽ phải dựng cái ngón út lên này, tì tất cả lực lên trên ngón út, và các bạn không được ngửa tay ra mà phải chống cái ngón út lên. Tất cả cái cánh tay của các bạn, từ bàn tay này, cổ tay cho đến khuỷu tay, thì các bạn nhấc lên khỏi mặt bàn nhé. Các bạn đừng tì xuống dưới mặt bàn. Nhấc toàn bộ bàn tay này, cổ tay này cũng như khuỷu tay lên khỏi mặt bàn. Mình chỉ tì lên trên ngón út thôi. Và tất cả các cái dao động này là sẽ chỉ tập trung ở ngón út, chứ chúng ta không lắc cổ tay cũng như là không lắc ngón tay nhé. Đối với cái kỹ thuật này thì các bạn sẽ đi một chiều này, miết kim từ phía ngoài và phía người mình, kéo một chiều, và kim thì chỉ xuống da ở cùng một cữ thôi. Tức là các bạn phải giữ được cái độ thăng bằng của kim, không được để cho kim để núc nông núc sâu, rồi là núc nhanh núc chậm. Chúng ta phải đi đều và đi bằng kim nhé. Bây giờ mình sẽ đi thử cho các bạn xem.
Các bạn sẽ đi một chiều kéo miết từ phía ngoài vào phía người mình. Kéo làm sao cho nó vào chính giữa người mình thì sẽ là dễ nhất. Và các bạn nhớ này, mình sẽ ngả cái đầu máy về phía người mình một chút, và cái phía kim thì đẩy ra phía ngoài. Chúng ta sẽ kéo miết các cái đoạn khoảng tầm 1 cho đến 1,5 cm, đi các cái hàng kim sát khít lần lượt nha. Mỗi một cái hàng kim này thì các bạn sẽ đi 3 đến 4 lượt, sau đó mới chuyển sang cái vị trí bên cạnh. Hoặc là khi lên môi thì các bạn có thể đi lần lượt sát khít từ trong lòng môi ra đến ngoài viền, rồi lại đi từ ngoài viền vào trong lòng, và chúng ta cứ đi lần lượt như thế. Một cái vị trí khoảng 1 cm này chúng ta đi khoảng 3-4 lượt. Sau đó thì các bạn hãy chuyển đoạn, thì sẽ đảm bảo được là tất cả các cái hạt mực nó sẽ sát khít với nhau ở dưới da môi, và sau khi mà bong thì cái màu môi sẽ đậm nha. Mình quay này là quay từ trên xuống, cho nên là nhìn cái dao động của tay nó sẽ không được rõ lắm. Lần sau thì mình sẽ quay lại một cái video, các bạn nhìn ở cái góc độ nhìn nghiêng ấy, thì các bạn sẽ nhìn rõ được hơn cái dao động của kim. Tuy nhiên ấy, trong cái video này thì mình sẽ cố gắng trình bày dễ hiểu nhất để cho các bạn có thể luyện tập theo được. Các bạn nhớ ở cái lúc trước thì mình có nói rằng là khi mà các bạn cầm máy như thế này thì các bạn phải cố định hết toàn bộ cổ tay, rồi là bàn tay cũng như là cái khuỷu tay của các bạn. Các bạn nhấc lên khỏi mặt bàn, chúng ta chỉ tiếp xúc với mặt bàn ở đây ấy, là ở cái vị trí đầu ngón út thôi nhá. Nó là cái vị trí điểm tì của mình. Và các bạn đi cái mũi kim, các bạn sẽ miết kim xuống da một chiều từ phía ngoài và phía người mình, miết một đoạn khoảng 1 cho đến 1,5 cm, và chúng ta sẽ đi các hàng kim sát khít lần lượt. Cái mực mà mình đang sử dụng là cái mực tập, chất mực của nó thì nó hơi loãng một chút, cho nên là đi thì nó hay bị chảy mực xuống dưới da. Khi mà bị chảy mực xuống dưới da như này, các bạn đừng có vội lau đi, mà các bạn vẫn đi tiếp. Chúng ta vẫn đi lần lượt sát khít, đi đến đâu xong đến đấy. Không lau mực vội mà để cho mực có thời gian thẩm thấu thêm xuống dưới da nhé. Chúng ta làm trên môi thật cũng thế. Chứ nếu như mà các bạn cứ thấy mực chảy xuống dưới da là các bạn lại lau ngay đi, thì như vậy vừa tốn mực này, vừa tốn thời gian của các bạn. Đó, mà lau nhiều thì cũng sẽ làm cho rát da môi của khách, cũng dễ làm cho cái môi của người ta sưng lên. Cho nên là chúng ta sẽ tiết kiệm thời gian, tiết kiệm công sức, cũng như tiết kiệm được cái mực của mình bằng cách là kể cả mực có bị tràn xuống dưới da thì các bạn vẫn đi thật kỹ. Một đoạn 1 cm này chúng ta đi 3-4 lượt, sau đó chúng ta mới chuyển sang đoạn khác. Và khi mà các bạn chuyển sang đoạn khác thì các bạn nhớ gối lại 50 cho đến 70% của cái đoạn cũ. Khi mà các bạn gối lại được càng nhiều thì cái môi nó càng đậm. Thường thì khi mà các bạn gối lại khoảng 70% của đoạn cũ thì nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng lipstick, tức là cái hiệu ứng son môi. Môi sẽ sau bong sẽ đậm như là đánh son. Còn nếu như mà các bạn đi gối lại khoảng 50% của cái đoạn cũ thì sẽ tạo ra cái hiệu ứng môi aqua, tức là cái màu môi nó sẽ trong mỏng chứ nó không đậm như đánh son được nhé. Và khi mà đi này thì các bạn lưu ý là cái mũi kim của mình chỉ chạm nhẹ xuống dưới da thôi. Các bạn đi phải nhìn thấy mũi kim chứ không đi dúi sâu kim xuống dưới da. Đi xong ấy thì các bạn phải sờ lên trên cái da giả của mình, xem là cái da của bạn có bị sần lên hay không, có bị xước da hay bị phồng rộp da lên hay không nha. Lực tay của chúng ta đều, chúng ta đi cái lực vừa phải ấy, thì cái hạt mực nó sẽ ghim xuống dưới da luôn. Và sau khi mà chúng ta lau mực đi, chúng ta sẽ thấy này, cái vùng da mà chúng ta vừa đi nó vẫn mịn chứ không hề bị xước hay là bị cầy lên. Và cái vùng da đấy nó vẫn phẳng chứ không bị phồng rộp lên các bạn nha. Các bạn có thể luyện tập cái lực này bằng cách là các bạn đặt cái miếng da giả lên trên tay trái hay là lên trên đùi của các bạn cũng được. Để các bạn luyện tập, các bạn sẽ cảm nhận được cái lực khi mà cái mũi kim nó đi xuống da như nào. Đó, đi xong ấy, các bạn nối các đoạn thì nó không được thành khúc mà nó phải tệp vào với nhau là một. Cái mũi kim khi mà miết xuống dưới da thì chúng ta miết nhẹ nhàng chứ không bổ kim sâu xuống dưới da nha. Đây, mình đi lại một lần nữa, mình sẽ kéo dài tiếp cái đoạn này ra. Các bạn nhớ cái nguyên tắc đi môi là chúng ta đi đâu xong đó, chứ chúng ta không nhảy cóc, cũng như là không đi mơn trớn, đi chỗ này một ít, chỗ kia một ít, sau đó lại quay lại, thì sẽ làm cho cái vùng da môi, thứ nhất là khách hàng sẽ rất là đau,
và nó sẽ cái vùng da đã tổn thương rồi, chúng ta đi một lúc rồi thì cái vùng da đấy nó bắt đầu khép miệng vết thương. Nếu chúng ta đi lại ấy, thì vừa đau lại còn vừa khó vào màu. Cho nên là các bạn cố gắng khi đã vào màu môi là đi đâu xong đấy, đi thật kỹ rồi thì mới chuyển sang đoạn khác và sẽ không quay lại đoạn cũ để đi nữa. Khi mà các bạn làm trên da môi thì các bạn nhớ căng môi nhé, căng môi thành một mặt phẳng. Và khi mà chúng ta muốn chuyển đoạn ấy, thì chúng ta phải bôi Vaseline vào cái đoạn mà chúng ta vừa đi, căng ra để nhìn thấy các cái hạt mực ghim xuống dưới da. Nếu như các cái hạt mực ghim xuống dưới da đã sát khít rồi và chúng ta không còn nhìn thấy cái vùng da môi trắng nữa thì lúc đó ta mới chuyển đoạn. Còn nếu như vẫn nhìn thấy cái da môi trắng thì tức là cái môi nó vẫn chưa no mực và cái vùng đấy vẫn bị thiếu, những cái vùng da môi trắng đấy là những vùng chưa có mực thì các bạn lại phải đi bổ sung vào. Đi cho đến khi nào mà các bạn căng môi, căng hết cỡ ra, bôi Vaseline vào căng hết cỡ ra và không còn nhìn thấy da môi trắng nữa thì lúc đấy sẽ đảm bảo được là cái môi sau bong của các bạn nó đã có đủ màu và cái màu nó đủ đậm. Còn tất nhiên cái màu môi nó lên như nào nó còn phụ thuộc vào rất nhiều các cái yếu tố khác. Bởi vì cái màu môi cuối cùng sau khi bong ấy, nó sẽ là sự kết hợp giữa màu mực này với cái màu hồng cầu của khách hàng và với cái undertone của khách nữa, trên cái nền da của khách hàng như nào thì nó mới ra cái màu sắc cuối cùng. Đó là lý do vì sao mà khi các bạn sử dụng cùng một màu mực, cùng một kỹ thuật cho những khách hàng khác nhau thì lại ra những màu khác nhau, bởi vì cơ địa không một ai giống ai hết. Cho nên là cái việc mà chúng ta phun môi cho khách hàng muốn ra màu này màu kia ấy, thì cái nhiều khi chúng ta tính toán ấy, nó cũng không thể nào mà đảm bảo chính xác 100% là sẽ ra được cái màu sắc đó khi mà cái da môi của khách hàng lành. Nhưng mà nếu như mà các bạn kiểm soát được một phần nào đó, các bạn biết được là với cái nền môi này để mà ra được màu sắc cuối cùng thì phải bổ sung thêm những màu nào vào, thì đó là do cái sự hiểu biết về màu sắc của các bạn, thì các bạn sẽ tăng được cái khả năng mà chúng ta dự đoán chính xác được màu sắc cuối cùng ở trên môi của khách nha. Còn việc mà các bạn đi màu xong, đi môi xong mà sau bong môi không có màu ấy thì là do các bạn đã đi mà cái hạt mực nó chưa ghim được xuống dưới da, nó bám mực ảo ở trên bề mặt da. Các bạn đi xước bề mặt làm tổn thương sâu, dẫn đến đóng vảy dày, và khi mà cái vảy đấy nó khô cứng nó sẽ mang theo hết cả cái mực đi. Cái lớp da mà khi mà bong ra nó chỉ là cái lớp da non ở dưới môi thôi, chứ nó không có các cái hạt mực ở đó. Các bạn cũng đừng quá ham mà chúng ta đi các cái loại mực mà chứa quá nhiều oxit kim loại và nó quá nhanh bám ấy, để đảm bảo là sau bong mà màu rực rỡ luôn ấy. Thì những cái loại mực đó nó chứa quá nhiều cái hàm lượng oxit kim loại, sau một cái thời gian mà màu môi nó rực rỡ như vậy, nó sẽ bị oxy hóa và xỉn màu. Đó là lý do vì sao các bạn nhìn thấy môi của khách hàng sau khoảng 1 đến 2 năm nó sẽ ngả sang cái màu tím xỉn. Đó, cái môi rất là tím bởi vì nó chứa nhiều cái oxit kim loại. Và đó cũng là lý do vì sao mà bây giờ người ta sử dụng đến các cái công nghệ để hút màu ấy, hút dung dịch rất là nhiều, là bởi vì các bạn đã lạm dụng các cái dòng mực chứa nhiều oxit kim loại để làm cho khách hàng. Ngoài cái yếu tố thẩm mỹ ban đầu ra thì nó lại còn ảnh hưởng đến cái sức khỏe của khách hàng nữa. Đối với những người khỏe mạnh thì không sao, nhưng đối với những người đã có sẵn những cái bệnh lý nền ấy, mà các bạn lại đưa những cái dòng mực không đảm bảo an toàn đối với sức khỏe vào trong cơ thể của họ, thì chắc chắn là sau một thời gian không ít thì nhiều nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái tình trạng sức khỏe của họ. Cho nên là khi mà làm nghề thì chúng ta cũng phải có cái lương tâm nghề nghiệp, chứ không chỉ là chăm chăm vào việc kiếm tiền. Các bạn cũng nên tư vấn cho khách hàng để khách hàng hiểu rõ được là mình muốn làm đẹp cho họ nhưng làm đẹp phải an toàn. Đặc biệt là đối với môi, bởi vì mình thấy đa phần khách hàng ở các cái tỉnh phía Bắc chẳng hạn thì thường là thích môi rất là đậm. Môi rất đậm dẫn đến là các bạn làm nghề, các bạn đều phải lựa chọn các cái dòng mực để đảm bảo bong ra nó đậm luôn, có màu luôn. Do đó là lạm dụng sử dụng các cái dòng mực chứa nhiều oxit kim loại, dẫn đến là khách hàng sau một thời gian môi sẽ chuyển sang cái màu tím xỉn. Đó, thì không chỉ là ảnh hưởng về thẩm mỹ mà là còn ảnh hưởng đến sức khỏe của khách hàng nữa. Cho nên là các bạn nên cân nhắc để sử dụng nha. Quay lại với cái đoạn mà mình vừa đánh đây, ở trên da giả thì các bạn đã quan sát mình đã đánh được một cái đoạn này nó dài khoảng 5cm rồi. Và mình sẽ lau sạch đi để cho các bạn thấy mình đang sử dụng cái mực màu hồng. Cái mực này thì nó là cái mực dầu cho nên nó hơi khó bám. Mình đi khá là kỹ rồi. Bây giờ mình lau sạch đi.
để cho các bạn thấy là cái mực nó không bị bám ảo ở trên bề mặt nha. Đây mình sẽ zoom gần cho các bạn thấy này. Cái lớp màu mà mình vừa đi nó rất là mịn, nó không hề bị xước da, không bị sần da lên nha. Và cái da này là mình sử dụng cái da trắng này thì nó cũng hơi bột một chút. Đó, nhưng mà khi mà các bạn đi xong các bạn phải sờ cái da của mình mịn, không bị sần, không bị xước. Thì khi các bạn làm lên trên môi thật của khách hàng cũng như vậy. Chứ còn nếu như mà các bạn làm môi cho khách mà làm xong nó sần, nó xước da và các bạn lại không lau sạch cái mực bám ảo trên bề mặt đi thì các bạn sẽ không bao giờ nhìn được cái hạt mực cuối cùng ghim ở trên da đâu. Bây giờ thì các bạn hãy luyện tập đi. Hy vọng là cái video này hữu ích với các bạn.